có bao giờ bạn đứng trước gương, nhìn vào hình ảnh phản chiếu của chính mình và cảm thấy bất lực? Bạn dằn vặt vì những sai lầm trong quá khứ. Bạn tự ti vì xuất phát điểm của mình thua kém bạn bè. Hoặc bạn đang phải gánh chịu những thất bại ê chề trong hiện tại. Bạn nghe những lời phán xét xung quanh: loại người như mày thì làm sao mà thành công được? Quá khứ tăm tối thế kia thì tương lai làm sao ngẩng mặt lên với đời? Và rồi, nguy hiểm nhất là chính bạn cũng tin vào điều đó. Bạn tự dán nhãn mình là một kẻ bỏ đi, một quân cờ lỗi của số phận. Sự tự ti và nỗi sợ hãi quá khứ giống như một chiếc xiềng xích vô hình, đóng đinh đôi chân bạn vào vũng bùn của sự thất bại. Nhiều người chọn cách buông xuôi, phó mặc cuộc đời cho số phận, vì nghĩ rằng mình không xứng đáng có được hạnh phúc và sự vinh hiển. Nhưng dưới nhãn quan của nhà Phật, cuộc đời của một con người không được định đoạt bởi nơi họ bắt đầu, mà được quyết định bởi hướng họ đang đi. Không có ai sinh ra đã là một kẻ thất bại vĩnh viễn. Quá khứ chỉ là những viên gạch đã đặt xuống, còn tương lai là bức tường do chính tay bạn xây lên ngay trong giây phút này. Luật nhân quả không phải là một bản án tử hình đóng băng số phận, mà là một cơ hội vĩ đại để bạn tự chuyển hóa vận mệnh của chính mình nhờ vào hai chữ kiên trì. Để minh chứng cho sức mạnh của sự tự chuyển hóa, chúng ta hãy cùng quay ngược thời gian về hơn 2.500 năm trước, chứng kiến một trong những cuộc hội ngộ chấn động và vĩ đại nhất trong lịch sử Phật giáo, cuộc gặp gỡ giữa Đức Phật và tướng cướp khét tiếng Angulimala. Angulimala vốn là một chàng trai thông minh, hiếu học và nhân hậu. Nhưng do bị kẻ xấu hãm hại và lừa dối, ông đã rơi vào một tà thuyết điên rồ. Phải lấy đủ 1.000 ngón tay của người sống thì mới thành đạo. Ông trở thành một tên sát thủ máu lạnh, một nỗi khiếp đảm kinh hoàng của cả vương quốc. Người dân di tản, nhà vua phải cử đại quân đi tiểu trừ. Khi Angulimala đã cắt được 999 ngón tay, ông chỉ còn thiếu đúng một ngón duy nhất. Trong cơn điên loạn, ông định ra tay với chính người mẹ ruột của mình. Biết được điều đó, bằng lòng từ bi vô lượng, Đức Phật đã một mình đi vào khu rừng nơi Angulimala đang ẩn náu. Vừa nhìn thấy Đức Phật, Angulimala mừng rỡ như điên, tay lăm lăm thanh gươm sáng loáng, lao thục mạng về phía Ngài. Thế nhưng, một điều kỳ lạ đã xảy ra. Đức Phật chỉ thong dong bước đi từng bước nhẹ nhàng, còn Angulimala dù đã dùng hết sức bình sinh chạy bán sống bán chết đến mức kiệt sức, vẫn không cách nào đuổi kịp Ngài. Quá mệt mỏi và kinh ngạc, Angulimala đứng khựng lại, hét lớn: "Ông kia, hãy dừng lại! Tại sao ông đi chậm mà tôi không đuổi kịp?" Đức Phật dừng bước, quay lại nhìn ông với ánh mắt tràn ngập sự bình an và ôn tồn đáp: "Này Angulimala, Như Lai đã dừng lại từ lâu rồi. Như Lai đã dừng lại những hành vi độc ác tổn hại chúng sinh. Chỉ có ông là chưa dừng lại mà thôi." Lời nói như một tiếng sét đánh thẳng vào tâm thức đang bị màn sương vô minh che mờ của Angulimala. Ông bừng tỉnh, nhận ra tội ác tày trời của mình bấy lâu nay. Ông vứt bỏ thanh gươm, sụp quỳ xuống chân Đức Phật, khóc ròng xin sám hối và cầu được xuất gia. Từ một tướng cướp bị cả xã hội ruồng bỏ, nhờ vào ý chí kiên trì sửa mình, nhẫn nhục chịu đựng sự ném đá,
chửi bới của người đời để trả bớt ác nghiệp, Angulimala cuối cùng đã chứng quả vị A-la-hán, trở thành một bậc thánh, tăng được người người kính trọng. Từ cuộc đời của tôn giả Angulimala, Đức Phật để lại cho nhân loại một thông điệp mạnh mẽ: không có ai là kẻ bỏ đi. Trong giáo lý nhà Phật, mọi chúng sinh đều có Phật tính, tức là khả năng giác ngộ, khả năng hướng thiện và tự làm chủ cuộc đời mình. Phật tính đó giống như một viên ngọc quý, dù có bị vùi sâu dưới 3 thước bùn nhơ của sai lầm, của thất bại, thì bản chất của viên ngọc ấy vẫn luôn trong suốt, không hề bị hoen ố. Kinh Pháp Cú có câu: ai dùng các hạnh lành xóa mờ các nghiệp ác, sẽ chói sáng đời này như trăng thoát mây che. Nhiều người trẻ ngày nay khi mắc sai lầm, họ thường có xu hướng trượt dài. Họ nghĩ mình đã hỏng rồi thì cho hỏng luôn. Đó là sự đầu hàng hèn nhát trước nghịch cảnh. Sự kiên trì đích thực theo lời Phật dạy không phải là việc bạn chưa từng ngã xuống, mà là khả năng đứng dậy sau mỗi lần vấp ngã, kiên trì nhặt nhạnh từng mảnh vỡ của cuộc đời để ghép lại thành một bức tranh mới tươi sáng hơn. Tu hành hay phát triển bản thân thực chất đều chung một cái gốc, đó là chữ tu, nghĩa là sửa A. Sửa từ những suy nghĩ ích kỷ thành vị tha, sửa từ lời nói thô bạo thành ái ngữ, sửa từ hành động lười biếng thành tinh tấn. Khi bạn còn thở, nghĩa là cơ hội để bạn sửa mình và lật ngược thế cờ cuộc đời vẫn còn nguyên vẹn. Để biến những lời triết lý này thành nguồn động lực thực tế, giúp bạn đập tan sự tự ti và kiến tạo một cuộc đời rực rỡ, hãy khắc cốt ghi tâm 3 bước thực hành sau. Bước 1. Chấp nhận quá khứ nhưng không thuộc về quá khứ. Hãy nhớ rằng quá khứ chỉ là trường học, không phải là nhà tù. Những sai lầm, thất bại trước đây chỉ là những bài học kinh nghiệm để bạn trưởng thành hơn. Đừng để cái tôi của ngày hôm qua định nghĩa con người của bạn ngày hôm nay. Hãy nói với bản thân: quá khứ của tôi có thể tăm tối, nhưng tôi có toàn quyền quyết định ngày hôm nay của mình phải rực rỡ. Bước 2. Thực hành hạnh nhẫn, nhục trước những lời phán xét. Khi bạn bắt đầu thay đổi, bắt đầu nỗ lực, thế gian sẽ không buông tha bạn ngay lập tức. Họ vẫn sẽ nhắc lại lỗi lầm cũ, vẫn sẽ nghi ngờ năng lực của bạn, giống như người dân thời xưa ném đá vào tôn giả Angulimala. Hãy học hạnh nhẫn nhục. Đừng tốn năng lượng để giải thích hay cãi vã. Hãy dùng sự im lặng và kết quả thực tế của sự nỗ lực làm câu trả lời đanh thép nhất. Bước 3. Kiên trì hành động nhỏ đều đặn, tích lũy công đức. Vận mệnh không thay đổi sau một đêm. Nó thay đổi nhờ vào sự tích lũy của những hành động nhỏ lành mạnh mỗi ngày. Mỗi ngày thức dậy sớm hơn 15 phút, đọc thêm 5 trang sách, làm việc tập trung hơn, giúp đỡ thêm một người. Những hành động nhỏ đó chính là những giọt nước thiện lành kiên trì nhỏ vào chiếc bình phước báo. Đến một ngày, chiếc bình sẽ đầy tràn và cuộc đời bạn sẽ tự khắc bước sang một trang mới vinh hiển. Cuộc đời này công bằng lắm. Bầu trời chỉ thực sự đẹp sau những cơn mưa giông, và con người chỉ thực sự bản lĩnh sau khi bước qua những khúc quanh ngặt nghèo của số phận. Nếu tôn giả Angulimala
có thể bước ra khỏi vũng bùn của một sát thủ để trở thành một bậc thánh, thì không có lý do gì bạn lại không thể bước ra khỏi những khó khăn, tự ti hiện tại để xây dựng một cuộc đời thành công và bình an. Đừng bao giờ đứng một chỗ và ngưỡng mộ thành công của người khác rồi tự trách móc mình. Mỗi người có một dòng thời gian riêng, một bài toán riêng phải giải. Đóa hoa hồng nở vào mùa xuân, đóa hoa cúc nở vào mùa thu, hoa sen lại nở rực rỡ giữa mùa hè oi ả. Bạn không cần phải nở hoa giống như người khác, chỉ cần bạn kiên trì bám rễ sâu vào mảnh đất thực tế, hướng về phía ánh sáng của trí tuệ và tình thương, bạn sẽ tự nở ra đóa hoa rực rỡ nhất của cuộc đời mình. Ngay sau khi video này kết thúc, bạn hãy đứng dậy. Hãy quét sạch những suy nghĩ tiêu cực, tự ti ra khỏi tâm trí. Hãy nhìn thẳng về phía trước với một đôi mắt kiên định và một trái tim đầy dũng khí. Hãy nhớ rằng vũ trụ luôn đứng về phía những người không bao giờ bỏ cuộc. Hãy bắt đầu bước đi những bước chân đầu tiên trên con đường của sự kiên trì và tự chuyển hóa, để cuộc đời của bạn trở thành một câu chuyện truyền cảm hứng vĩ đại cho chính bạn và cho cả thế gian này. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát. Lời cảm ơn chân thành từ tâm an Phật ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Chúng tôi rất mong tiếp tục nhận được sự yêu thương và đồng hành của quý vị trong những video tiếp theo. Một lần nữa, xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị luôn an vui, bình an và vạn sự như ý.